Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ tư ngày 10 tháng 1 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 9, 5, 8, 4, 8, 3, 5, 3. Giải 6, các vé tận cùng mang số 1, 0, 5, 6, 2, 7, 1, 4, 3. Giải 5, các vé tận cùng mang số 2714, 2679, 1364, 4418, 4801, 4632. Giải 4, các vé tận cùng mang số 2491, 3655, 4882, 4833. Giải 3, các vé tận cùng mang số 66964, 33254, 07140, 58867, 39737, 18690. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 19807, 73809. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 50059. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 73732. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 16EH, 18EH, 1EH, 3EH, 4EH, 5EH, 7EH, 9EH.